Chào mừng các bạn đến với kênh Tiếng Việt miền Nam cho người nước ngoài. In this video, we will learn how to use the word được with many meanings. Let's get started. First, được means to have a privilege. For example, cô ấy được học bổng toàn phần tại Phần Lan. Hôm nay cả lớp được thầy giáo cho nghỉ học. Second means the ability. So you put it after the verb to refer to the ability. For examples, cô Thương nói được tiếng Anh, nói được tiếng Việt, nhưng không nói được tiếng Trung Quốc. 你说什么？我会说汉语。 Another example, thầy Vi hát được, diễn xuất được, nói tiếng Việt được, nói tiếng Anh được, cái gì làm cũng được. 嘿耶！ Sao ám tôi hoài vậy? Third, being allowed to do something. Thương ơi, không được mang dép vô nhà. Đang làm, không được ăn. Thương ơi, là cô giáo, không được xả rác. The next usage of the word được is to ask for permission. Em, tối nay đi nhậu với bạn khoảng 11 giờ vậy được không? Không được. Thôi vậy tối nay anh đi khoảng 10 giờ rưỡi về nha. Không được. Thôi lần cuối đi. Bây giờ anh về khoảng 10 giờ tối, được không? Không được. Thôi bây giờ anh đi shopping với em nha. Được. Không được. The last meaning of the word được is okay, good. This is how we use it. Anh ơi, cái đầm này nhìn được ghê á. Trời ơi, món này nhìn được ghê luôn nè. Chắc ăn được lắm á. Trời ơi, anh ơi, cái iPhone X mới ra nè. Được lắm. Cảm ơn anh. So that's all for the meanings of the word được. To have a Skype lesson with us, check on the description. Also, if you want to have self-study courses, also check on the description. To watch more videos in the future, click on the subscribe button, turn on the notification so you won't miss any future videos. See you next Wednesday. Cảm ơn, tạm biệt và hẹn gặp lại. Trời ơi, cái đầm này nhìn được ghê á. Anh lộn. Tôi không có thể dịu dàng. Cái đầm này nhìn đẹp ghê á anh. Lộn, nhìn được. Được. Lại. Ê, cái đầm này nhìn đẹp ghê. Lộn nữa.